Tiểu thuyết công giáo. Quỷ xưng tội. Tác giả Ma Văn Liêu. Phần 16. Cuộc đối đầu không khoan nhượng giữa linh mục và pháp sư. Đường đến nhà cô Sáu. Do hai phụ nữ đã từng đi nhiều lần nên họ ước tính từ chỗ họ đang đứng cho đến nhà cô Sáu phải mất khoảng từ 20 phút cho đến nửa giờ đi bộ. Hiện tại vì cha Sở Luca phải đi chậm để dưỡng thương ở chân cho nên ngài hỏi hai phụ nữ liệu có thể tìm được một chiếc xe, đại khái là một chiếc xe lôi đạp để đi đến đó hay không. Vừa nghe cha Sở ngỏ ý muốn đi xe lôi đạp, bà Tư Sạch nhanh nhẩu nói: Có xe lôi đạp. Xe lôi đạp thì thiếu gì? Ở đây toàn là thương phế binh chạy xe lôi đạp chở khách. Anh hai muốn đi xe lôi đạp hả? Để tôi kêu cho. Bà Tư Sạch đi đâu đó một lúc, một chiếc xe lôi đạp chạy trờn tới với bà Tư Sạch ốm nhom ốm nhách ngồi vắt vẻo bên trên, tạo ra một cảnh tượng trông rất buồn cười. Người lái xe là một anh thương phế binh cụt một chân, tuổi ngoài 30, mặc đồ chây màu xanh lá rằn ri của binh chủng biệt động quân. Anh ta lại còn để tóc dài xõa ngang vai bù xù như đống rác, râu ria thì xồm xoàm. Anh ta hỏi với giọng sức láo giống kiểu nói của một gã lưu manh chính hiệu cộng với vẻ hơi bất cần đời. Anh ta hất hàm hỏi: DM, mấy người đi đâu đó? Anh ta ăn nói thô lỗ bất chấp trong số những người đứng đối diện với anh ta có cả một người đàn ông lớn tuổi đứng đắn. Điều đó chứng tỏ đầu óc anh chàng này có vấn đề. Chưa ai kịp trả lời thì anh ta nói tiếp với cái giọng cố làm như vui vẻ, cố để lấy lòng nhưng nghe rất giả tạo. DM. Anh ta khoác tay lia lịa, môi dưới chề ra đưa mấy cái răng sẹo sạo vàng khè, miệng chửi thề liên tục: đi đâu thì đi chớ. Ngán mẹ gì. Lên xe đi. Đi lên tới trời, thằng tui này cũng chở tuốt. DM. Nhìn bà Tư Sạch anh ta phân bua: chết đi sống lại chục lần tao còn chưa ngán mà. Có vẻ như đắc ý vì thấy mình vừa tuôn ra một tràng dài những lời nói thuộc hàng danh ngôn. Anh thương phế binh phun một bãi nước bọt xém trúng bà Tư Sạch. Bà Tư Sạch lẹ làng nhảy tránh sang một bên mồm la oang oách: đú kệ, sáng ngày ăn cái gì chưa mà mày nhổ bậy nhổ bạ vậy hả thằng chó? Nói xong, bà Tư Sạch bỗng giật mình khi nhắc thấy hai phụ nữ và cha Sở Luca tỏ thái độ ngán ngại không muốn đi xe lôi đạp của anh thương phế binh ăn nói thô lỗ. Bà ta nhìn cha Sở Luca trấn an: không sao đâu chú hai. Cái thằng chó chết này là cháu của tôi. Tuy ăn nói bặm trợn vậy, nhưng tính nó tốt lắm. Anh hai cứ yên tâm đi xe của nó đi. Và lại hôm nay bọn thương phế binh đi biểu tình đòi tăng lương. Hết giáo, không còn đứa nào chạy xe. Không đi xe của thằng mắc dịch này thì chú hai phải đi bộ thôi. Từ sáng sớm đến giờ chú hai thấy không? Có bóng chiếc xe lôi đạp nào lảng vảng trong thị trấn này không? Chị Hải nghe vậy liền nói với người lái xe lôi thùng bằng cái giọng còn hơi giận: đi vô kênh cạn. Bao nhiêu một người? Rít một hơi thuốc lá hiệu Pùng ôn cháy dở. Anh thương phế binh vừa quăng mạnh tàn thuốc lá xuống đường vừa liếc chị Hương với vẻ không đàng hoàng. Anh ta trả lời: DM. Chỉ cần bà chị trả cho thằng tui này cô em kia. Anh ta chỉ ngón tay cái về phía chị Hương thì biểu đi đâu thằng tui này cũng tới hết cho coi. Hề hề hề. Hề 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 hế. Giọng cười đặc trưng của mấy tay dê gái. Cũng chẳng thể trách. Chị Hương tuy không đẹp đến chim sa cá lặn, hoa thẹn nguyệt nhường, nhưng nhan sắc của chị xem ra khó có đàn ông nào nhìn thấy mà có thể dừng dưng. Bởi cái vẻ mặn mà duyên dáng dẫu tuổi đã gần 40, chính vì cái nhan sắc lồ lộ không giấu nổi với ai, cho nên đi đến đâu, chị Hương cũng bị người ta chú ý. Có kẻ nhìn trộm nhưng cũng có người nhìn chòng chọc. Ông chủ tiệm nước hôm nào vì chị mà hư việc của cô Bảy là một thí dụ điển hình.
Nghe trả lời với cái giọng cợt nhã, mặt chị Hương đỏ bừng. Cha Sở Luca lúc này chợt nghĩ, may, Chúa an bài hay sao? Bỗng dưng mình lại có một vũ khí tự nhiên và đặc biệt trong tay là nhan sắc phụ nữ. Rồi cái anh chàng dê non này cũng sẽ sinh lú lẫn với cái má đỏ bừng đó cho coi. Cha Sở Luca nghĩ thêm, có lẽ cô Bảy và đồng bọn không tính tới yếu tố chết người này khi đối đầu với mình thì phải. Như mọi người vào thời buổi này, chị Hải cũng biết, nếu dây vào với bọn thương phế binh là dây vào cái thua lỗ, Cầm chắc chỉ có tức giận đến ói cả máu mà thôi. Thế nên chị Hải đáp trả với giọng tỉnh khô như không màng gì đến lời sàm sỡ. Thôi nói thiệt đi chú hai, 3 người đi kênh cạn chú lấy mỗi người bao nhiêu tiền? Anh thương phế binh cười khì khì mãi rồi cũng nói, DM, mỗi người 1 đồng, lên xe đi Phước cho rồi. Từ khi anh thương phế binh lái xe lôi thùng xuất hiện, cha Sở Luca đột nhiên chú ý. Theo dõi và quan sát nhất cử nhất động xem có phải anh ta chính là người đàn ông đêm qua đến gặp bà Tư Sạch hay không. Sở dĩ cha Sở Luca quan tâm vì có vài dấu hiệu tương đồng giữa hai người. Dấu hiệu đầu tiên dễ đập vào mắt nhất đó là cả hai người đều cụt một chân, lại cùng đều là cụt chân phải. Dấu hiệu kế tiếp là cả hai chỉ đi một cây nặng duy nhất mà không phải đi 2 cây nặng như những người cụt chân khác. Điểm tiếp theo cả hai đều không đội nón beret. Thay vì đội thì cuộn lại nhét vào cầu vai áo bên trái, để đầu trần với mái tóc xõa ngang vai bù xù trông rất bê bối. Điểm cuối cùng cả hai đều gầy nhom. Sau khi làm một cuộc khảo sát nhanh, cha Sở Luca tin chắc người đàn ông đêm qua và anh thương phế binh lái xe lôi thùng này chỉ là một người. Thế là rõ, bà Tư Sạch và anh thương phế binh cùng âm mưu bất minh bất chính để phá hoại 3 người. Sau khi đoán biết bà Tư Sạch thuê anh thương phế binh, anh này sẽ làm gì đó để ngăn cản ngài và 2 phụ nữ đến với cô Sáu, cha Sở Luca vẫn điềm nhiên tỏ ra không biết gì. Ngã giá vài câu không có kết quả, chị Hải nhìn cha Sở Luca để hỏi ý. Cha Sở Luca cười bảo, chúng ta lên xe nhanh thôi. Khi 3 người bước lên xe, bà Tư Sạch cũng leo lên theo và tự ngồi vào phía sau, nơi chẳng ai thích ngồi vì chỗ ngồi này chịu nhiều dằn sốc nhất. Chiếc xe lôi đạp trông rất mỏng manh khi có nhiều người cùng ngồi lên, vì ngoài các khung sắt với bàn đạp, sên, nhông, líp và các bánh xe ra, chiếc xe chẳng còn thứ gì khác. Với những chiếc xe thường gặp như thế này, khi đang chạy cần phải thắng, phanh để dừng lại. Người lái xe đẩy gót chân trần vào vỏ bánh sau của xe đạp để bánh xe bớt trớn. Lăn chậm lại. Thêm một điều nữa, hành khách chọn đi loại xe này chẳng ai muốn đàng hoàng ngồi trên băng ghế đặt phía sau trong thùng xe, mà chỉ muốn ngồi vắt vẻo bên ngoài thòng chân hướng xuống mặt đường mà thôi. Vì ngồi buông thõng chân như thế sẽ thoải mái và không bị dằn xuống xốc lên như xốc cá trong rổ, như xốc con xúc xắc trong trò chơi bầu cua. Thế là khi những chiếc xe lôi đạp này chở đầy khách chạy ngang qua, ta sẽ thấy 4 hay 5 người ngồi ngoài rìa thùng xe đong đưa chân. Còn băng ghế đặt ở phía sau trong thùng xe thì trống hoác chẳng ai thèm ngồi. Vậy nên lúc này khi 3 người ngồi lên xe, 2 phụ nữ kính cẩn nhường cho cha Sở Luca ngồi vào chỗ tốt nhất. Đó là chỗ ngồi vắt vẻo bên phải phía sau lưng phải của anh lái xe lôi thùng. Rõ ràng bà Tư Sạch không có vẻ gì sẽ rời khỏi 3 người vì bà ta cũng tự cho mình một chỗ để ngồi chễm chệ trên xe. 2 phụ nữ đã không phản đối, lại còn hồn nhiên lấy đó làm vui khi có bà ta đi cùng vì bà Tư Sạch luôn miệng nói, tôi cũng phải về kênh cạn có việc nữa. Khổ nỗi. Cha Sở Luca không muốn 2 phụ nữ biết nhiều quá sẽ hoang mang, lo lắng và sợ hãi, mà như thế thì chỉ làm rối thêm tình thế, cho nên ngài im lặng bình tĩnh nghĩ cách đối phó. Trong lúc anh thương phế binh có việc phải đi vào quán ven đường, cha Sở Luca tranh thủ hỏi bà Tư Sạch, nhà chị Tư ở đâu vậy? Bà Tư Sạch đáp, dạ,
Nhà tôi ở Tịnh Biên. Cha sở Luca hỏi. Vậy là chị Tư ra chợ Xà Tón để buôn bán? Bà Tư Sạch hơi ngập ngừng. Dạ. Buôn bán ạ. Cha sở Luca hỏi tiếp. Vậy chị Tư đã buôn bán xong chưa và định khi nào quay về Tịnh Biên? Bà Tư lại ú ớ. Dạ, chừng nào về cũng được. Chiều hay mai? Mốt. Gì về cũng được mà chú hai. Bỗng bà Tư Sạch phản công. Ủa mà chú hai hỏi chi vậy hở chú hai? Cha sở thấy không cần phải vòng vo ý tứ chi nữa với con người nhây nhua lì lợm không biết sĩ diện này. Ngài trả lời với bà Tư Sạch. Tuy nói là nói với người đàn bà ngồi gần sát bên mình. Kỳ thực cha sở Luca cố tình nói cho cô Bảy và đồng bọn đang âm thầm lén lút bám sát ngài. Ngài nói bằng một giọng chắc nịch và đanh thép. Vì tôi thấy chị Tư phải cất công cực khổ đi theo chúng tôi hoài chẳng ích gì, trong khi chúng tôi không cần chị Tư đi theo. Chúng tôi có công việc riêng của chúng tôi, chị Tư đi theo hoài thử hỏi có phải rất bất tiện cho chúng tôi hay không? Giả như chị Tư có công việc riêng của chị, chúng tôi cứ lẽo đẽo theo chị Tư hoài thì chị Tư có khó chịu hay không? Mục đích của chị Tư bám đỉa theo để làm gì? Nói rõ cho tôi nghe thử mục đích ấy xem. Bám theo người khác cả ngày lẫn đêm mà chẳng có lý do thì chúng tôi cho là chị Tư có ý xấu. Nếu vậy chúng tôi sẽ đến gặp chính quyền sở tại để trình bày có người theo để hãm hại chúng tôi. Trong khi cha sở Luca đang nói, cặp mắt bà Tư Sạch đổi theo giọng nói của ngài và nhìn sòng sọc cha sở như thể không ngờ người đàn ông này tưởng dễ để qua mặt. Ngờ đâu lại khó chịu đến như thế. Bà Tư Sạch im lặng nhìn cha sở Luca một lúc rồi vì không thể nói gì được, liền xuống xe và nói một tràng dài bằng tiếng Khmer với anh thương phế binh từ bên đường vừa trở lại chiếc xe lôi đạp của mình. Sau đó bà ta ngoe nguẩy đi ngược chiều với ba người tức hướng về phía chợ. Trước khi cho xe lăn bánh, anh thương phế binh tranh thủ lén quét thật nhanh ánh mắt dò xét khắp người cha sở Luca một lượt rồi bỗng dưng không chửi thề theo thói quen, lại còn đổi giọng tử tế với ngài. Không sao đâu bác hai, con chỉ giỡn chút đỉnh với con gái của bác cho vui thôi mà. Nói xong anh ta quay lại chụp lấy gui đông, tay lái chiếc xe đạp, vui vẻ ra hiệu sẵn sàng lên đường bằng một tràng. Ok Salem, lên đường. Để cho chiếc xe lăn bánh, người chạy xe lôi đạp phải đứng dưới đất, đẩy chiếc xe đi về phía trước một quãng dài cho đến khi chiếc xe thật sự có chớn lăn bánh chạy nhanh vừa đủ. Lúc ấy anh ta mới khẩn trương nhảy thót lên yên xe. Nhưng đó là trường hợp của những người lái xe bình thường còn đủ hai chân. Riêng trường hợp của anh thương phế binh biệt động quân cụt một chân, chân phải, chỉ còn lại một chân. Chân trái thật may là cụt đúng chân phải. Như thế chiếc xe ở vị trí bên phải thay cho cái chân bị cụt thì lại là chuyện khác. Bởi vì làm sao mà đề pa kiểu ấy khi anh ta đi một mình thôi mà còn phải dùng đến chiếc nạng. Bây giờ chẳng lẽ chống nạng để chạy và đẩy chiếc xe. Ngay từ khi thấy anh thương phế binh chạy chiếc xe lôi đạp, trên xe chở thêm bà Tư Sạch đến, cha sở Luca thấy có gì đó không ổn, dù rằng khi đó ngài vẫn chưa nhận ra anh lái xe cụt một chân, bởi vì từ xa chạy tới, chiếc xe có vẻ vừa chạy vừa ngả ngớn. Làm sao đó, gần giống như người say rượu. Sau đó khi nhìn thấy anh ta hơi khó khăn và lúng túng với động tác bước xuống xe thì cha sở Luca nghĩ thầm, với một chân đạp chiếc xe đạp hai bánh thì mình có vài lần được chứng kiến, nhưng với một chân mà đạp chiếc xe lôi thùng chở bên trên nhiều người thì quả là lần này mình mới được mục kích đây. Cha lại nghĩ thêm, hay có thể đây là trường hợp người có tật ắt có tài. Vậy cũng nên chờ xem làm cách nào mà anh ta đạp được chiếc xe lôi thùng chở nhiều khách ngồi bên trên chỉ với một chân còn lại. Cùng lúc ấy, cha sở Luca cũng thầm nghĩ, bộ hết người rồi hay sao mà cô Bảy phải tuyển đến thương phế binh loại 4. Nghĩ vậy nhưng vốn bản tính dè dặt, cha sở Luca không dám coi thường để rơi vào sự khinh suất.
nhưng ghi nhận hết mọi việc một cách cẩn thận để tìm đường đối phó. Thấy sự thay đổi thái độ của mình từ cau có và thô lỗ chuyển sang vui vẻ và lịch sự có lẽ chẳng giúp được gì cho việc chuyển bánh chiếc xe lôi đạp đang chở bên trên gần 200 kg sức nặng. Cho nên anh Thương phế binh lủi thủi một mình vì người đồng minh duy nhất là bà Tư Sạch đã bất ngờ bị cha Sở khéo léo đuổi đi mất rồi. Anh không dám trách móc, kêu than hay cầu mong sự giúp đỡ của ai. Phụ nữ vốn dĩ giận dai và thù vặt, cho nên chị Hải và chị Hương lúc này vẫn còn đó hai gương mặt phụng phịu, nhất định cố giữ lòng nhẫn tâm bằng cách cứ ngồi yên một chỗ trên xe như hai bà tướng để quan sát anh lái xe một giò ngang tàng phách lối lúc này. Bây giờ sẽ làm gì được để cho chiếc xe lăn bánh? Thì làm. Phải. Để cho chiếc xe chuyển bánh. Khó khăn lắm chứ không phải vừa. Làm cho chiếc xe lôi chở nặng chuyển bánh đối với người chưa quen nhưng còn đủ hai chân đã khó. Đối với người chưa quen mà lại chỉ còn độc một chân là một việc khó khăn lắm chứ không phải vừa. Việc đầu tiên, anh Thương phế binh đi lại phía sau chiếc xe, quăng một chiếc nặng duy nhất của mình vào bên trong thùng xe trống trơn không ai ngồi để rảnh tay điều khiển chiếc xe. Kế tiếp anh vịn tay vừa lần từng bước vừa nhảy lò cò đi về phía trước với một dáng vẻ rất khó nhọc. Cha Sở Luca chăm chú quan sát để xét xem người lái xe đặc biệt này có làm công việc lái xe lôi thùng một cách nhuần nhuyễn thuần thục hay không. Khi đã đi về được đến phía trước với dáng điệu lóng ngóng, anh Thương phế binh bắt đầu dùng hai tay cầm vào gui đông, hai càng lái xe đạp. Bằng tất cả sức lực có được, anh cố đẩy cho chiếc xe tiến về phía trước, nhưng vì gầy gò ốm yếu hom hem, cho nên chiếc xe cứ ì ra như con lừa của Đức Giáo Hoàng lì lợm trong ngu xuẩn và ngang ngạnh trong sự nặng nề cố chấp. Phải mất một lúc hơi lâu, chiếc xe mới khẽ nhúc nhích cục cựa và hơi nhích lên phía trước một tí, sau đó đứng sững lại ngay. Tất cả bởi vì thân hình anh lái xe bắt buộc phải đổ xuống trên chiếc xe để tựa vào chiếc xe mà có điểm tựa cho việc nhấc chân lên tiếp. Anh Thương phế binh lái xe lôi thùng diễn đi diễn lại các động tác vừa rồi, đẩy xe về phía trước, mất thăng bằng, tựa người vào chiếc xe, nhấc chân lên, bỏ chân xuống, đẩy chiếc xe vân vân, liên tục vài ba lần nữa. Nhưng cộng tất cả số lần với những cố gắng vượt bậc ấy lại, chiếc xe cũng chỉ nhích lên về phía trước chưa đầy 2 mét. Vì hễ cứ đẩy được chiếc xe tiến tới vài tấc, anh lại giật lui nó về phía sau độ một vài tấc. Đúng là vừa cho đi một đồng đã giật lại ngay 1,5 đồng. Đến lúc này cha Sở Luca có thể kết luận đây không phải là người lái xe chuyên nghiệp để mưu sinh, mà chỉ là một người mới vô nghề. Nói tóm, đó là một người lái xe bất đắc dĩ bà Tư Sạch lượm được ở đâu đó để phá bình cha Sở Luca và hai phụ nữ với mưu đồ ngăn chặn không cho ba người đến nhà cô Sáu. Cha Sở Luca hỏi anh Thương phế binh: "Chú em có lái xe được hay không? Nếu không được thì cứ nói để chúng tôi xuống đi bộ." Anh Thương phế binh giật nảy cả người lên như đỉa phải vôi. Anh trả lời ngay táp lự: "Được, được, được chớ, được chớ. Tôi lái xe này rành lắm." Cha Sở Luca bất ngờ tung một đòn chí mạng: "Anh không rành đâu. Anh còn chưa làm cho chiếc xe chạy được. Và nếu chiếc xe có chạy được thì với một chân còn lại anh sẽ đạp hai bàn đạp như thế nào? Vì chiếc xe rất nặng mà anh thì chỉ có một chân. Cứ cái đà này tôi ước lượng đến chiều tối chúng tôi mới đến nơi chúng tôi muốn đến." Anh Thương phế binh có vẻ choáng váng với những lời nói thẳng thừng của cha Sở Luca. Những lời nói mà anh cảm thấy giống như một cú đấm vào mặt. Anh ú ớ. Không để anh Thương phế binh kịp hồi sức, cha Sở ra đòn sấm sét: "Nói thật đi, bà Tư Sạch thuê anh bao nhiêu tiền để anh lái chiếc xe mà anh chưa từng lái bao giờ?" "Này!" Anh Thương phế binh chối bai bải: Đâu có. Thuê mướn gì đâu. Tôi sống bằng nghề chạy xe này mà."
Cha Sở Luca không chịu. Anh còn chối nữa. Anh nghe tôi hỏi, anh muốn chúng tôi giúp hay không muốn chúng tôi giúp? Tệ quá. Bà Tư Sạch thuê nhầm một người như anh thì hư việc hết. Chị Hải và chị Hương mỗi người góp vào một vài câu vừa để trả thù anh thương phế binh có lời nói sắc láo và cách cư xử thô lỗ lúc ban đầu, vừa để trách móc thói không biết lái xe mà nói xạo làm ẩu. Cho nên hai chị nói nhiều lời cay độc mang tính chế giễu. Tuy nhiên vì không còn cách nào khác để đến nhà cô Sáu, cho nên sau khi nói xong, cha Sở Luca bước xuống phụ đẩy xe cho anh thương phế binh. Thực tâm cha cũng không muốn khơi chuyện bà Tư Sạch để tỏ ra mình hiểu biết kẻo cô Bảy và đồng bọn phòng thủ. Vì to lớn người lại rất khỏe mạnh và rắn giỏi, cho nên cha Sở Luca chỉ cần dùng hai tay nắm thùng xe đẩy về phía trước, trong lúc anh thương phế binh cứ chễm chệ ngồi trên xe. Chiếc xe liền nhanh chóng chuyển bánh rồi chạy ào ào tiến về phía trước. Khi chiếc xe có chớn thì anh thương phế binh chỉ cần đạp bồi thêm cho chiếc xe đi tiếp, chỉ khó cho cha Sở. Vừa đẩy chiếc xe đi được một đoạn thì ngài phải nhanh nhẹn nhảy lên xe ngay. Xem cái cách của ngài làm tuy một vài lần đầu chưa thành công do cái chân còn đang chấn thương. Nhưng lần thứ ba thì chiếc xe đã chạy mà cha Sở thì cũng đã ngồi được lên xe. Đến lúc này coi như anh thương phế binh chỉ còn đạp một cách nhẹ nhàng cho chiếc xe chạy tiếp. Tuy vậy anh cũng rất khó nhọc trong việc đạp bàn đạp của chiếc xe. Cứ trong mỗi lần chăm chú đạp thì anh lại quên điều khiển tay lái khiến chiếc xe lảo đảo như người say xỉn. Rồi cũng cứ mỗi lần chăm chú vào tay lái cho chiếc xe đi vững vàng về một hướng thì anh lại quên mất việc phải đạp cho chiếc xe đi tới. Vì quên đạp một lúc lâu nên chiếc xe chạy ngập ngừng làm cho cha Sở Luca nhiều lúc phải nhảy xuống để đẩy chiếc xe chuyển bánh trở lại. Khó nhọc là thế nhưng cả ba người cũng đành chấp nhận cái lối di chuyển oái oăm như thế này. Còn hơn là phải đi bộ. Mà đi bộ thì lúc này cha Sở Luca không thể đi đến nơi. Càng lúc, anh thương phế binh càng quen dần với chiếc xe cho nên lắm lúc anh đạp xe rất nhanh. Chính vì chiếc xe càng lúc càng chạy nhanh nên hai phụ nữ không còn kịp trông thấy lối rẽ vào kênh cạn. Đường đi đến kênh cạn có đi ngang qua nhà của cô Sáu. Đến lúc hoàn hồn thì cả hai người không thể nào nhận ra được mình chưa đi đến lối rẽ hay đã đi qua mất rồi. Trong khi anh thương phế binh khi đã chạy được thì cứ cắm đầu chạy như chạy thục mạng giống như bị ma đuổi. Không thèm để ý đã đến đâu. Chị Hải và chị Hương đồng loạt thi nhau hỏi. Đã đến lối rẽ vào kênh cạn chưa? Hình như đã qua khỏi lối rẽ vào kênh cạn rồi có phải không? Cha Sở Luca hỏi hai phụ nữ. Đã đi nhiều lần rồi mà hai cô vẫn không nhớ đường hay sao? Chị Hải thưa. Thưa cha, đó là chúng con đi bộ. Còn hôm nay đi xe. Mà lại là loại xe quái đản như thế này, bỗng dưng chúng con thấy khác lạ. Không thể nhìn ra đâu là đâu nữa. Vốn dĩ rất bình tĩnh và điềm đạm, cha Sở Luca không trách cứ gì hai phụ nữ. Ngài hỏi anh thương phế binh. Anh biết kênh cạn nằm ở đâu không? Nếu biết, anh cho xe đi về kênh cạn đi. Vẫn đạp xe thục mạng, người đầy mồ hôi và hơi thở phì phò nặng như ống thổi lò rèn. Anh thương phế binh không nghe. Cha Sở Luca buộc phải hỏi đến vài ba lần anh ta mới trả lời. Con có biết kênh cạn ra sao và nằm ở đâu? Đâu? Con là người xứ khác về đây lấy vợ mà. Cha Sở Luca bật cười. Ô hô! Vậy sao lúc đầu anh không hỏi kênh cạn nằm ở đâu? Và lại, căn cứ vào đâu lúc nãy anh ra cái giá mỗi người 1 đồng đi về kênh cạn? Vẫn trả lời đứt quãng với hơi thở phì phò nặng nhọc. Anh thương phế binh thành thật không giấu giếm. Cái giá đó là của bà Tư Sạch. Cha Sở Luca vẫn điềm tĩnh và vẫn còn tiếp tục cười to cho hai phụ nữ đừng rối mù đầu óc vì lo lắng. Hử, anh chạy xe mà người khác ra giá. Anh có thấy quá đặc biệt không? Lạ thay,
Lúc này anh thương phế binh lại trả lời bằng một cái giọng đau đớn nhưng không ăn nhập gì với câu chuyện. Vì vợ con bỏ con. Nó bỏ con theo thằng khác hu hu hu. Cha Sở Luca và hai phụ nữ cảm thấy rất bất ngờ trước câu trả lời không liên quan gì đến chuyện đang diễn ra của anh lái xe. Trong khi cha Sở hơi trầm tư một chút thì chị Hải nhanh miệng kêu lên. Trời đấy! Nhưng chuyện vợ anh bỏ anh đi lấy trai thì có liên quan gì đến chúng tôi đâu mà anh đem ra khóc hu hu vào lúc này. Chi Hương cũng góp vào một câu. Đó đâu phải là lỗi của chúng tôi. Hay là bây giờ anh cho quay xe lại đi. Chạy bán sống bán chết như thế này là chạy đi đâu? Anh thương phế binh vẫn đạp bằng một chân. Nhưng vì xe có quá nhiều trớn cho nên các cú đạp trở nên nhẹ nhàng nhưng đầy lực đẩy. Thế là chiếc xe phóng nhanh với tốc độ gần bằng tốc độ xe lôi thùng gắn máy mà ba người đi từ An Biên đến thị trấn Xà Tón cách đây 2 hôm. Tay lái của anh cũng thuần thục điêu luyện hẳn lên. Duy có điều anh cắm đầu cắm cổ chạy. Chạy không rõ mục tiêu cũng chẳng cần biết mình sẽ đi đến đâu. Vì kênh cạn thì anh không biết. Hai bên đường anh cũng không màng nhìn. Đã vậy cũng chẳng màng hỏi ai để tìm cho ra địa danh mà anh đã thỏa thuận với hành khách lúc đầu. Có vẻ như anh ta chạy vì vợ bỏ, chạy vì trốn vợ hay chạy vì đuổi theo vợ hoặc chạy vì cái gì khác không thể hiểu nổi. Điều này chứng tỏ anh thương phế binh hiện nếu không là người thất thường thì cũng là một người bị kẻ khác điều khiển. Lòng của hai phụ nữ nóng như lửa đốt. Chị Hải nói với anh thương phế binh. Dừng xe lại đi. Dừng xe lại ngay. Anh thương phế binh có nghe thấy chị Hải nói hay không chẳng biết. Nhưng anh cứ đạp xe liên hồi kỳ trận. Thân hình anh ta ngã gập về phía trước ra dáng đúng như một tay cua dơ, vận động viên đua xe đạp. Nghĩa là anh ta không tuân nghe mà còn cố tình đạp cho thật nhanh để làm chi không biết. Chị Hải quát lớn lên nhiều lần anh thương phế binh mới chịu ngừng đạp. Chiếc xe chỉ còn lăn bánh chạy về phía trước bằng trớn của các bánh xe thông suốt cộng với sức nặng đẩy xe lao về phía trước. Chị Hải nói lớn. Anh định đưa chúng tôi đi đâu? Đã biết chúng tôi cần đến kênh cạn. Anh đã không biết kênh cạn ở đâu cớ sao anh không chịu dừng xe lại hỏi người bên đường để đến được nơi đó mà còn bán mạng là sao vậy? Tại sao anh kỳ vậy? Anh thương phế binh mếu máo. Tại vợ tôi bỏ tôi để đi theo thằng khác. DM. Thằng nào hơn lính biệt động quân như tôi chớ. Chị Hương cũng quát. Dù giọng chị nhỏ nhẹ, nhưng cho biết chị cũng rất đỗi tức giận đến nỗi không còn có thể kiềm nén được. Đã nói, đó là chuyện riêng của anh. Tại sao anh cứ lôi ra nói với chúng tôi hoài làm như chúng tôi có lỗi trong việc anh bị vợ bỏ vậy? Anh thấy có kỳ không? Anh thương phế binh đứng tựa vào chiếc xe đạp, im lặng nhẫn nhục giống như đã hiểu sự vô lý của mình. Chị Hải hỏi. Bây giờ anh tính làm sao mà đừng đó? Chị Hương nói tiếp theo luôn. Bắt đền anh phải đưa chúng tôi trở lại đường rẽ vào kênh cạn, sau đó chạy vào một đoạn. Chị Hải khoác tay. Không cần chạy vào một đoạn, chỉ cần đưa chúng tôi đến đầu con đường đi vào kênh cạn là được. Quay lại nói với chị Hương tới đó chúng ta xuống xe, tự đi vào nhà cô Sáu. Vì nhà cô Sáu chỉ cách đó chừng 100 mét chớ bao nhiêu. Hai phụ nữ nói qua nói lại với anh thương phế binh trong lúc cha Sở Luca lặng thinh suy nghĩ. Cha biết trước chuyến đi này nhiều trắc trở, khó khăn và có thể có nguy hiểm. Vì sẵn sàng đón nhận điều đó từ lâu cho nên cha rất thản nhiên trước mỗi sự việc. Chính nhờ phong thái điềm đạm mà tự tin của cha Sở, hai phụ nữ không rối lên lắm, dù nhiều lúc cũng lâm vào tình trạng hốt hoảng. Cha Sở không lo cho mình, chỉ thương cho hai phụ nữ bỗng dưng vì mình mà rơi vào hoàn cảnh kỳ chướng không dứt lại cũng không thể biết cho đến khi nào mới thoát ra được. Cha cũng tự hỏi liệu họ có chịu nổi hay không.
Cha Sở biết không còn giải pháp nào tốt hơn nên cũng nói với anh thương phế binh. Phải. Bây giờ chỉ cần tìm ra lối rẽ vào kênh cạn, sau đó chú em cứ việc bỏ mặc cho chúng tôi tự đi vào. Đơn giản vậy thôi. Tuy nhiên đối với anh thương phế binh thật chẳng đơn giản. Bởi vì để cho chiếc xe lăn bánh trở lại là cả một vấn đề. Cha Sở Luca vẫn khoan dung nhân ái giúp anh thương phế binh mọi việc. Từ việc quay đầu xe trở lại về hướng chợ, đến việc đứng bên dưới đẩy cho chiếc xe lăn bánh. Thế nhưng khi chiếc xe chạy được ngon trớn, anh thương phế binh lại cắm đầu cắm cổ đạp thục mạng như lần trước, khiến chiếc xe lại lao đi vun vút. Hai phụ nữ mắt dán chặt vào bên kia đường, miệng nói gần như hét. Chạy chậm lại. Chạy chậm để còn nhận ra được lối vào kênh cạn. Chạy chậm lại đi. Cả ba người thỉnh thoảng lại liếc nhìn nhau, tỏ vẻ không hiểu nổi tại sao anh thương phế binh lại làm như vậy. Và không thể hiểu nổi anh ta bị ăn trúng cái gì mà hễ chiếc xe lăn bánh được là chạy bán sống bán chết. Khi đã kêu khản cả cổ họng mới kiềm giữ được cho anh thương phế binh chạy chậm lại thì chiếc xe đã đi ngược lại một quãng khá xa. Đồng thời hai phụ nữ tin chắc rằng họ cũng chẳng nhận ra có bất kỳ một lối rẽ nào để đi vào kênh cạn. Cha Sở Luca dùng uy của một người đàn ông lớn tuổi để yêu cầu anh thương phế binh dừng hẳn xe lại. Cha Sở xuống xe và bảo hai phụ nữ cùng nhau vào nhà người dân ở hai bên đường để hỏi. Phải như thế vì trời đã trưa. Nắng chang chang, chẳng còn ai lảng vảng ngoài đường, nhất là ở những nơi thưa thớt dân cư như thế này. Mặt trời đã lên tới đỉnh đầu. Nắng trưa vốn đã nóng gắt mà ở nơi thưa thớt bóng cây như ở đây nắng còn nóng gắt hơn. Cho nên không có lấy một bóng người lai vãng ngoài đường. Vả lại, vào giờ trưa, nhà nào cũng phải lo bữa ăn. Cho nên cha Sở Luca và hai phụ nữ không biết nên tìm ai để hỏi đường. Tự nhiên ba người chẳng ai bảo ai, cứ nhắm ngôi nhà gần nhất cách chỗ chiếc xe đậu lại khoảng vài chục mét mà tiến đến. Cả ba người cùng đến và cùng bước vào sân của căn nhà nho nhỏ ở sát bên đường đang để hờ cánh cổng rào. Vào sân, đến đứng trước căn nhà bằng gỗ tuy nhỏ, nhưng gọn gàng ngăn nắp so với các ngôi nhà xung quanh. Hai phụ nữ kêu cửa. Kêu lớn tiếng một lúc lâu thì một phụ nữ trẻ bước ra, tay nách một cháu bé và có thêm một bé gái khoảng 2 tuổi cũng đi ra với mẹ. Hai phụ nữ hỏi. Em ơi, hình như gần đây có con đường rẽ vào kênh cạn phải không? Thiếu phụ, phụ nữ trẻ có chồng và có con, không vội trả lời câu hỏi, nhưng đứng sững nhìn ba người khách với đôi mắt bỡ ngỡ một lúc mới trả lời. Kênh cạn à? Kênh cạn? Ở đây làm gì có kênh cạn nào? Hai phụ nữ thẳng thốt. Kênh cạn là... Kênh tên cạn là... Chị Hải kêu lên. Ủa? Em ở đây mà không biết kênh cạn sao? Thiếu phụ với độ tuổi trên dưới 30. Ở quê, gái một con trông mòn con mắt, gái hai con vú quặt đằng sau. Ý nói gái hai con đã xốc xếch. Thế nhưng thiếu phụ này hai con mà trông vẫn trẻ trung, gọn gàng và xinh xắn. Nghe hỏi, thiếu phụ lắc đầu trả lời. Em chưa từng nghe chồng em hay hàng xóm nói đến kênh cạn. Hay là có mà em chưa được nghe nói. Chị Hải nóng ruột. Nói tóm như vậy, cha và hai chị tìm đến lối rẽ vào kênh cạn để thăm một người bà con. Ngay cả anh lái xe lôi thùng cũng đồng ý chở ba người tới đó. Nhưng anh ta lẫn hai chị không sao tìm ra lối vào kênh cạn, mặc dù hai chị đã đi đến đó vài lần. Vậy nên mới ghé hỏi xem em có biết ở khu vực này lối rẽ vào kênh cạn nằm ở đâu. Thiếu phụ lắc đầu trả lời. Em không phải là người xứ này, chỉ là lấy chồng rồi theo chồng về đây cho nên chưa tường tận hết mọi ngõ ngách. Thiếu phụ ngập ngừng giây lát rồi mạnh dạn đề nghị. Nhưng, nếu, hoặc là, mời bác và hai chị vào nhà ngồi nghỉ chờ chồng em về,
Có lẽ chồng em sẽ biết rõ hơn em. Nghe vậy hai phụ nữ bỡ ngỡ nói với nhau. Rõ ràng hai chị em mình đã từng đến đây vài ba lần, lần này sao lại có chuyện? Lầm đường lạc lối tồi tệ dữ vậy. Chị Hương, không thể như thế được. Chúng ta bị thằng cha thương phế binh mà mắt. Chị Hải không nén nổi sự bực tức. Thật không thể hiểu nổi. Hai chị em chúng ta làm sao vậy khi đi lại thêm một lần nữa trên con đường mà vài ba lần trước chúng ta đã đi? Thế mà tìm không ra. Cả một con đường mà lại bỗng dưng lạc mất như thể lạc mất một món đồ vậy. Chị Hải sực nhớ. Phải. Có thể chúng ta bị thằng cha lái xe mà mắt. Để lừa chúng ta chuyện gì đây? Tuy nhiên cha Sở vì muốn mau chóng kết thúc chuyến đi, cho nên ngài thay mặt cảm ơn và nhã nhặn từ chối lời mời của thiếu phụ chủ ngôi nhà, rồi hối thúc hai phụ nữ cùng trở ra đường. Chuyện này chưa xong lại xảy đến chuyện khác. Ra đường, cả ba người không tìm thấy bóng dáng chiếc xe lôi thùng ở đâu nữa. Đoán rằng có thể anh thương phế binh đang trốn nắng ở đâu đó, cho nên cả ba tự động chia nhau mỗi người một hướng đi tìm. Có đến gần nửa giờ vẫn chẳng ai tìm thấy anh thương phế binh ở đâu. Gặp lại nhau, cha Sở Luca bỗng ngửa mặt cười ngất và nói: Chúng ta vừa mới làm thêm một việc ngớ ngẩn nữa. Mà việc này thật ra ngớ ngẩn không kém gì những việc trong 3 ngày vừa qua. Hai phụ nữ đang trong tâm trạng bực dọc nhiều chuyện cùng lúc, nhưng nhìn thấy cha Sở cười ngất thì sự bức xúc, mỏi mệt, ngạc nhiên dịu bớt. Cả hai cùng cười theo cha Sở. Không đợi hai phụ nữ thắc mắc, cha Sở giải thích: Có ngớ ngẩn không khi chúng ta hành động mà không chịu suy tính. Hai cô thử nghĩ mà xem. Nếu trốn nắng, mắc gì anh thương phế binh phải cực nhọc dắt chiếc xe theo để cho nó cùng trốn nắng. Vậy có nghĩa là anh ta không trốn nắng, mà trốn chúng ta luôn rồi. Anh ta bỏ mặc chúng ta một cách không thương người, bỏ mặc cả món tiền công đạp xe chở chúng ta một cách không tiếc của. Vậy mà chúng ta còn chia nhau ra đi tìm. Ha ha ha. Cha Sở vẫn giữ giọng cười to và vang dền như khi đang bình an thư thái ở nhà xứ của cha. Cha hơi tự trách bản thân. 3 ngày vừa qua tôi đã để hai cô lâm vào cảnh phải làm nhiều việc không đâu vào đâu. Vừa nói chuyện, cả ba người vừa vô ý thức cùng quay trở lại ngay trước cổng ngôi nhà vừa mới rời đi. Đang bối rối không biết tính sao khi không còn xe để đi thì thiếu phụ chủ nhà bỗng bồng con từ trong nhà đi ra. Thấy chị Hải than thở: Người lái xe bỏ chúng tôi đi mất dạng rồi. Thiếu phụ nghe vậy tỏ thái độ rất ngạc nhiên và kêu lên: Ôi cha, sao kỳ vậy? Suy nghĩ giây lát, thiếu phụ đưa ra ý kiến: Thôi thì dù gì cũng đã lỡ đường hết rồi. Xin mời bác và hai chị vào nhà ngồi nghỉ tự nhiên, sẵn tiện chờ một lúc cha mấy đứa nhỏ này đi làm về nghỉ trưa. Có thể ảnh sẽ chỉ đường và nghĩ ra cách để giúp bác và hai chị. Suy nghĩ một vài giây, thấy có cảm giác không có gì đáng ngại, cha Sở Luca nói lời cảm ơn rồi nhận lời mời. Cả ba người đi theo thiếu phụ vào nhà ngồi nghỉ mệt. Vào ngồi trên chiếc đi văng nghỉ mệt một lúc, cha Sở Luca nói với hai phụ nữ: Lẽ ra tôi phải dặn dò hai cô từ trước, nhưng lúc đầu tôi thật chưa thể lường được chuyến đi sẽ ra làm sao. Sau đó liên tục gặp hết rủi ro này đền lừa bẫy kia. Tôi lại nghĩ sự dặn dò có khi làm các cô kinh động và sợ hãi. Thôi thà cứ để tự nhiên, vì xét cho cùng tôi chính là đối tượng mà cô Bảy và đồng bọn nhắm quấy phá, và có chết đâu mà sợ. Thiếu phụ mang mâm nước trà nóng ra: Đợi chị đi vào trong, cha Sở nói tiếp. Chuyến đi này mục đích đưa một người trở về với Chúa. Kinh nghiệm cho hay, việc làm này không làm cho ma quỷ vui. Hơn nữa, đưa người chị ruột của một thầy bùa,
thầy bùa này lại rất có quyền lực trong giới âm binh, nắm trong tay nhiều âm binh thần tướng dưới quyền lực của Sa Tăng. Thì việc làm này là chọc giận Sa Tăng quá thể. Nghĩa là chúng ta đang giành giật cô Sáu với Sa Tăng. Hai phụ nữ càng dương đôi mắt to đen lay láy để cố đọc từng biểu cảm trên khuôn mặt nghiêm nghị của cha Sở. Thấy hai phụ nữ bắt đầu sợ hãi, cha Sở dịu giọng: như vậy chúng ta sẽ bị quyền lực ma quỷ phá hại. Cha Sở ôn tồn dặn dò: chúng sẽ phá để chúng ta không gặp được cô Sáu. Còn nếu chúng ta gặp được, chúng sẽ phá để chúng ta không thể đưa cổ trở về với Chúa. Vậy đừng quá sợ hãi khi ở vào bất kỳ cảnh ngộ nào, vì chúng ta luôn có Chúa ở cùng. Đồng thời hãy luôn ý tứ trước mọi người, mọi vật và mọi việc. Hai phụ nữ làm quen với thiếu phụ và hai cháu bé thêm một lúc nữa thì nghe có tiếng xe Honda sĩ số dừng trước cửa nhà. Một người mặc quân phục tề chỉnh mang lon, quân hàm, cấp thượng sĩ ngành quân y bước vào nhà. Anh ngạc nhiên nhưng cũng lịch sự chào hỏi cha Sở Luca và hai phụ nữ. Thiếu phụ vợ anh thượng sĩ nhanh chân từ bếp chạy ra giới thiệu và giải thích với chồng. Anh thượng sĩ nghe xong lại chào ba người lần nữa rồi vui vẻ nói: thưa bác và hai chị, đúng như hai chị nói, có kênh cạn. Nhưng kênh cạn không nằm ở khu vực này. Chính vì vậy, lối rẽ vào kênh cạn cũng không nằm trên con đường trước nhà chúng tôi. Hai chị không tìm ra là phải. Hai phụ nữ tròn to đôi mắt. Chị Hải hỏi: vậy thì kênh cạn nằm ở khu vực nào? Anh thượng sĩ trả lời: nằm ở hướng tây chợ Sa Tón. Chị Hải: còn ở đây, thuộc hướng nào của chợ Sa Tón? Anh thượng sĩ: hướng nam của chợ. Chị Hải lẫn chị Hương đồng loạt kêu lên: tại sao có chuyện lạ đến như vậy? Vì hai chị em chúng tôi đã từng đến lối rẽ vào kênh cạn có đến 3 lần, nghĩa là chúng tôi biết từ chợ phải đi làm sao để đến lối rẽ đó. Mất cả canh cả buổi để hai phụ nữ giải thích và chứng minh họ không thể nào lầm đường khi xuất phát. Đằng khác lúc khởi hành có cả bà Tư Sạch, người thuộc vùng này, người thương phế binh lái xe còn ra giá. Càng nói câu chuyện càng khó hiểu. Khó hiểu nhất là người lái xe bỗng bỏ trốn không cả lấy tiền công. Anh thượng sĩ lộ vẻ tức giận khi nghe kể về anh thương phế binh và luôn miệng kêu tội nghiệp cho cha Sở và hai phụ nữ. Anh vào bếp hối vợ làm cơm ngay để mời cả ba người ở lại dùng cơm và quay lại mời. Trưa rồi còn đi đâu được với nắng chang chang như thế này. Và lại cũng đang bữa trưa, vợ chồng chúng tôi kính mời bác và hai chị ở lại dùng cơm trưa với chúng tôi. Người vợ nói vọng ra: thưa bác và hai chị, biết tính chồng, cho nên con nấu thêm cơm từ nãy giờ để chồng của con về nhà có cơm mà mời quý khách. Xin bác và hai chị đừng ngại. Nhìn thấy chân của cha Sở Luca không bình thường, anh thượng sĩ hỏi han. Rồi trong lúc chờ vợ dọn cơm với sự trợ giúp của hai phụ nữ, anh thăm khám vết thương, rửa và băng bó lại rồi cho cha Sở những liều thuốc uống để vừa tránh nhiễm trùng vừa mau lành vết thương. Vừa làm anh vừa tự giới thiệu mình là y sĩ trong đơn vị. Cơm trưa xong anh thượng sĩ mời ba người nán lại nghỉ trưa, nhưng cha Sở cảm ơn và từ chối. Cha xin đi ngay cho kịp. Tuy nói vậy, nhưng cha Sở vẫn ngồi xuống chiếc ghế phố tơi duỗi lưng ra cho khỏe, vừa chờ hai phụ nữ giúp thiếu phụ rửa chén và dọn dẹp. Khi hai phụ nữ rửa chén xong đi lên nhà trên thì thấy cha Sở Luca đã chìm vào giấc ngủ, với giọng ngáy khe khẽ và đều đều chứng tỏ cha ngủ rất say. Không dám gọi cha Sở dậy, hai phụ nữ cùng nhau ngồi ở bàn khách. Tranh thủ, chị Hải gục xuống bàn. Chị Hương cảnh báo ngay: coi chừng ngủ đó. Làm sao thì làm, thời gian này chúng ta dễ ngủ lắm đó. Chị Hải cười xòa: không sao đâu, có cô. Khi cha Sở thức, cô sẽ kêu chị dậy chớ bộ.
Chỉ nói được bấy nhiêu, chị Hải thiếp đi. Từ dưới bếp đi lên, thiếu phụ kêu lớn. Trời đất! Hai người đã ngủ rồi sao chị không tranh thủ thiếp đi một chút rồi hãy đi cho khỏe. Quơ đại cái gối trẻ em gần đó, thiếu phụ nói với chị Hương. Nè, ngả mình một chút trên đi văng đi chị. Chưa nắng quá gấp gáp gì đi đâu. Hơi do dự, nhưng cơn buồn ngủ đã thắng. Chị Hương ngả mình trên đi văng và thế là chìm ngay vào giấc ngủ sâu. Vào khoảng 2 giờ 15 phút trưa, cha Sở Luca tỉnh giấc. Phản xạ đầu tiên ở cha là vẫn nằm yên nhắm mắt, nhưng dùng trí khôn để xác định xem hiện giờ mình đang ở đâu. Vì chỉ là mệt mỏi do ngủ vạ ngủ vật đêm qua và do đi đường vất vả mà thiếp ngủ vào buổi trưa. Cho nên giấc ngủ của cha không đến nỗi mê mệt. Nhờ vậy cha xác định được ngay mình đang ở trong căn nhà của hai vợ chồng lạ hoắc. Với hy vọng không phải rơi vào màn kịch ảo giác của cô Bảy và đồng bọn một lần nữa, ngài không động đậy, mà cứ nằm yên tại chỗ mở hé dần đôi mắt ra để quan sát xung quanh và nghe ngóng mọi động tĩnh. Sau khi biết chắc chắn rằng mình vẫn còn thật sự đang an toàn ở trong căn nhà của vợ chồng anh thượng sĩ quân y, và cảm thấy chung quanh rất yên tĩnh, cha Sở Luca mới mở hẳn đôi mắt ra và từ từ nhổm dậy để quan sát chung quanh. Bây giờ thì ngài mới nhìn thấy chị Hải ngồi gục trên bàn và ngủ thật say. Cách đó vài mét, chị Hương nằm trên chiếc đi văng cũng ngủ say như chết. Suy nghĩ nhanh, cha Sở Luca cứ để hai phụ nữ ngủ thêm, bởi vì nếu ra đi vào lúc này, suôn sẻ ra mà đến được nhà cô Sáu thì cũng khó trở về An Biên vào buổi chiều. Thôi thà đành chịu mất thêm một ngày nữa mà hai phụ nữ yếu đuối được ngủ thêm một ít để lấy lại sức. Cha suy tính, đằng nào cũng dấn thân vào cuộc đi tìm kiếm để đưa một linh hồn về cho Chúa thì gặp nhiều bất trắc là điều đương nhiên. Không nên sờn lòng thối lui mà cũng chẳng cần phải hối hả. Phải chậm mà chắc. Bình thản là phương sách tốt nhất để đối chọi mọi sự quấy nhiễu và phá hoại của ma quỷ. Cũng như cha Sở Luca, hai phụ nữ là những người sẽ thức, tức là dù ngủ có say thế nào đi nữa nhưng cũng rất tỉnh thức. Cha Sở còn đang ngồi thừ chưa biết nên làm gì trong lúc chờ đợi hai người thì bất ngờ chị Hương thức dậy. Rồi đến chị Hải cũng thức dậy theo. Khi vừa mở mắt ra, cả hai người đều có vẻ ngại ngùng khi thấy cha Sở ngồi chờ. Đoán được cảm giác ngại ngùng của họ, cha Sở Luca lên tiếng trấn an. Đó là do tôi cố tình để cho hai cô ngủ thêm một chút để lấy lại sức. Không phải gì đâu mà hai cô ngại. Chị Hải nhìn quanh có lẽ muốn tìm hiểu xem hai vợ chồng anh thượng sĩ hiện đang ở đâu trong căn nhà. Cân nhắc một thoáng, chị rón rén xuống bếp một lúc rồi trở lên đến gần cửa ra vào nhìn ra sân. Chị nói khe khẽ với cha Sở cho cả chị Hương nghe. Thưa cha, hình như anh thượng sĩ đã đi làm, còn chị vợ và hai con của anh ấy đang ngủ trên võng ở dưới bếp. Đã bị trục trặc lãng xẹt và vô cớ liên tiếp đến vài ba bận, cho nên hai phụ nữ bỗng cùng có tâm trạng cảnh giác giống như cha Sở Luca. Nói xong chị Hải đến gần chiếc tủ đứng, đặt sát vách nhà thì thào nói tiếp với cha Sở. Thưa cha, lúc dọn chén đũa ra bàn để ăn cơm, con phát hiện ra điều này. Chỉ tay vào chiếc tủ chị Hải nói nhanh. Có một bức ảnh Đức Chúa Mẹ giấu kín trong vách tủ. Như vậy nhà này theo đạo Chúa. Chị Hương mỉm cười khi chị Hải nói Đức Chúa Mẹ nghe ngộ nghĩnh. Do là người ngoại đạo, chị Hải không biết cách gọi Đức Mẹ Maria thế nào cho đúng. Chị Hương cũng nhìn vào đáy tủ và cũng thì thào. Em cũng đã nhìn thấy từ sau cơm trưa, lúc dọn chén đũa đi rửa. Thưa cha, đó là bức ảnh Đức Mẹ Hằng cứu giúp bằng giấy rất cũ kỹ. Cha Sở Luca ngạc nhiên kêu lên. Vậy à? Với giọng nói khẽ khàng nhưng rất vui, hai phụ nữ báo cho cha Sở với vẻ rất lạc quan giống như đang ở chốn xa lạ gặp được người quen.
Cha Sở không biểu lộ cảm xúc gì, nói với vẻ suy nghĩ. Nhà không có bàn thờ Chúa, không có bàn thờ Phật, cũng không có bàn thờ gia tiên. Chỉ có bức ảnh Đức Mẹ Hằng cứu giúp đặt không đúng chỗ. Hẳn gia đình này có điều cơ sự. Hai phụ nữ suy đoán mỗi người một kiểu. Cha Sở Luca không xem thường, nhưng chăm chú lắng nghe từng ước đoán của họ. Nghe xong, cha Sở đứng dậy rời khỏi ghế phô tơi dục. Chúng ta nên mau đi đến nhà cô Sáu là tốt nhất trong lúc này. Đi. Hai phụ nữ sắp xếp một chút cho phòng khách của căn nhà trở lại hiện trạng cũ, rồi xuống bếp đánh thức thiếu phụ dậy để ba người từ biệt rồi lên đường. Nhưng hai phụ nữ chưa kịp xuống đến bếp thì thiếu phụ đã xuất hiện. Tươi cười nói: Bây giờ bác và hai chị định đi sao? Và rồi đi đâu vậy? Đi tìm kênh cạn phải hôn. Chồng con căn dặn rằng ảnh phải đến đơn vị không thể trễ. Cứ để bác và hai chị nghỉ trưa xong thì đưa tờ giấy chỉ đường này, mong bác và hai chị đi đến nơi cần đến. Xem qua tờ giấy, chị Hải và chị Hương cùng thốt lên: Thưa, chúng con không đi sai đâu ạ. Nhìn đây. Từ mặt tiền khu chợ Xà Tón quẹo trái là đường dẫn đến nhà cô Sáu. Đơn giản thôi mà. Cha Sở Luca nói: Vậy thì bây giờ chúng ta trở về chợ, rồi bắt đầu lại. Đến đó chúng ta sẽ còn có thể hỏi thêm nhiều người trước khi xuất phát. Tuy nói vậy, nhưng cha Sở Luca không chủ quan nữa, vì cô Bảy và đồng bọn rất có thể lại sẽ tìm cách đánh lạc hướng, làm lạc đường lần nữa. Có khi đi hoài không tới nhà cô Sáu cũng nên. Hai phụ nữ biết ý cha Sở Luca, cho nên thận trọng không nhắc đến anh thương phế binh tiếng nào, mặc dù vẫn còn rất tức giận anh ta. Hình như đến lúc này rồi mà hai phụ nữ vẫn không nghĩ gì về chiến thuật quấy phá của cô Bảy và đồng bọn. Cả ba cảm ơn và chào biệt thiếu phụ xong liền quầy quả bước ra khỏi nhà. Ra gần đến cổng rào, chị Hải buộc miệng hỏi thiếu phụ một câu bâng quơ: Vợ chồng em theo đạo Chúa à? Đang tươi cười, thiếu phụ bỗng sa sầm nét mặt vài ba giây mới trả lời một cách khó khăn: Không đâu, chúng em là người không theo một thứ đạo nào hết. Tại sao chị hỏi vậy? Chị Hương vội đỡ lời chị Hải: À, hai chị không có ý gì đâu em ạ. Chỉ là hai chị đều là người Công giáo, vô tình được nhìn thấy ảnh Đức Mẹ Hằng cứu giúp trong đáy tủ nhà em nên tò mò hỏi qua vậy thôi. Thiếu phụ ngạc nhiên kêu lên: Ồ, từ lâu lắm rồi em không gặp được một người Công giáo nào ở vùng đất quỷ ma này. Ở đây toàn là người Lương và người Miên thờ thần Siva. Đến lượt hai phụ nữ ngạc nhiên kêu lên: Em nói như thể em là người Công giáo vậy. Em là người Công giáo hay sao mà nói như vậy? Thật bất ngờ, thiếu phụ trả lời: Em là người Công giáo từ thuở nhỏ. Em đã không còn giữ đạo từ khi lập gia đình đến nay. Cả cha Sở Luca đang đi cũng đứng lại nhìn sũng thiếu phụ khi nghe chị bất ngờ thổ lộ. Hai phụ nữ càng ngạc nhiên hơn. Cả hai cùng hỏi: Ủa, có như vậy nữa sao? Chồng em có theo đạo Công giáo không? Và tại sao em lại bỏ đạo? Thiếu phụ trả lời: Chồng em không có đạo. Chính chồng em là nguyên cớ khiến em không thể giữ đạo được nữa. Thiếu phụ chưa kể ra hết, nhưng cha Sở Luca và hai phụ nữ đoán biết gia đình này đúng là có điều cơ sự thật, như cha Sở vừa lúc nãy đoán biết, và có lẽ điều cơ sự ấy đang được thiếu phụ nói ra. Chị Hải mau miệng giới thiệu: Em sẽ giật mình cho coi khi chị giới thiệu với em, đây là cha Sở Luca ở họ đạo An Biên, một họ đạo lớn và có danh tiếng ở vùng Châu Thành, quận Hòa Thuận. Cha Sở Luca biết rằng có giấu cũng không được với chị Hải,
một phụ nữ vốn tính tình nhanh nhảu. Cho nên cha nhìn thiếu phụ, khẽ gật đầu và nở nụ cười hiền hậu. Thiếu phụ quá đỗi ngỡ ngàng đến nỗi làm rơi chiếc khăn đang cầm trên tay. Chị ú ớ không nói nên lời. Đôi mắt của thiếu phụ đen láy mở thật to. Bỗng dưng chị bật khóc ngon lành. Có lẽ vì khóc nhiều nên thiếu phụ nghẹn ngào không nói nên lời nào. Tuy nhiên gương mặt xinh xinh trắng nõn bỗng dưng tái nhợt dần, thấy có gì đó không ổn. Hai phụ nữ vội đến đứng hai bên thiếu phụ như để cho kịp ứng phó. Quả thật vài giây sau đó, thiếu phụ lảo đảo như không thể đứng vững. Hai phụ nữ liền dìu thiếu phụ vào nhà. Cũng may, hai đứa trẻ còn ngủ say trên võng ở sau bếp, cho nên thiếu phụ không vướng bận gì trong lúc này. Cha Sở Luca và hai phụ nữ biết điều cơ sự có lẽ hơi nặng nên không ai hỏi gì thêm. Cứ để thiếu phụ khóc, chỉ giúp đỡ cho thiếu phụ vượt qua cơn choáng váng. Khi đã dịu bớt xúc động, thiếu phụ khoanh tay cúi đầu kính cẩn chào cha Sở. Cha Sở nở nụ cười hiền hậu và gật đầu rồi dịu dàng hỏi. Bây giờ thì cô đã nghe trong mình đỡ hơn được chút nào chưa? Thiếu phụ gật đầu đáp. Dạ con đã đỡ hơn rồi. Xin ông cố ở lại đây với vợ chồng chúng con vài hôm. Cha Sở Luca đắn đo và lượng định xem có bàn tay của cô Bảy nhúng vào vụ này hay không. Cha suy nghĩ, cô Bảy và đồng bọn không gài bẫy cho cả ba ngủ mê mệt đến tối thì thôi, chứ răng bẫy chi trong tình huống này. Tuy nghĩ như vậy, nhưng cha Sở vẫn không chủ quan, vì nói về mưu mánh xảo quyệt thì ma quỷ hơn loài người rất nhiều. Và lại ma quỷ thường xuyên đánh vào điểm yếu nhất của loài người. Điểm yếu đó chính là sự ngây ngô cả tin. Cha Sở đáp. Có lẽ để dịp khác vậy. Vì hiện chúng tôi đang trên đường đến nhà một người cần gặp chúng tôi. Nhưng cô muốn chúng tôi ở lại vì lý do gì? Vì tôi xét thấy ở lại chỉ làm phiền cho cô chú mà thôi chứ có ích gì. Thiếu phụ vẫn khoanh tay trước ngực lễ phép nói. Thưa ông cố, không làm phiền và không vô ích đâu ạ. Mà để chúng con nhờ cậy ông cố giúp đỡ. Nhìn hai phụ nữ, thiếu phụ tỏ vẻ khó nói ra được ý nghĩ. Thấy vậy chị Hương nhanh trí nói giúp. Chắc là em muốn thổ lộ hoàn cảnh bỏ đạo của em và xin cha Sở giúp gỡ rối phải vậy không? Thiếu phụ gật đầu rồi lại bật khóc thành tiếng. Cha Sở Luca không lạ gì với những trường hợp như thế này. Nhưng hiện bây giờ, ở trong hoàn cảnh này thì khác. Cha hỏi. Quê cô ở họ đạo nào? Cách thức cô bỏ đạo ra sao? Thiếu phụ thưa. Quê con ở họ đạo Bình An, Phú Quế. Cha con tiếp nối các bậc tiền bối nhiều đời làm trùm họ đạo. Khi anh Thọ chồng con, do một lần theo đơn vị chuyển quân bỗng dừng chân ở ngay họ đạo Bình An, chúng con gặp nhau. Yêu nhau và vì anh Thọ không theo đạo nào nên gia đình con kịch liệt phản đối. Cho nên con bỏ nhà đi theo ảnh đến đây cho đến nay đã hơn 5 năm. Tai của cha Sở Luca nghe, nhưng trí của cha thì làm việc. Cha Sở hỏi. Vậy nay cô ao ước gì và cô thấy tôi có thể giúp được gì cho cô? Thiếu phụ rụt rè hỏi. Liệu con có thể làm gì? Con bỏ đạo nhưng không bỏ Chúa. Đêm nào con cũng lén chồng đọc kinh trước ảnh Đức Mẹ cứu giúp. Con suy nghĩ hoài, chẳng lẽ con cứ sống trong tình trạng rối rắm như thế này hoài cho đến chết? Hay sao? Để tránh bị cô Bảy răng bẫy, cha Sở Luca nói. À, cô muốn quay trở lại cùng Chúa. Điều này tôi có thể giúp cô được. Thiếu phụ gật đầu. Cha Sở nói tiếp. Nhưng cô còn nhớ làm dấu thánh giá không? Cô đã đọc kinh gì mà cô nói rằng cứ mỗi tối cô đọc trước ảnh Đức Mẹ Hằng cứu giúp? Cô thử đọc cho tôi nghe xem. Nghe cha Sở yêu cầu như thế, thiếu phụ nhìn cha Sở chân một lúc lâu, rồi miễn cưỡng đưa tay lên mặt của quạng ra vẻ như làm dấu,
nhưng không ra đâu vào với đâu. Im lặng một lúc, cha Sở lại hỏi thêm. Dấu thánh giá thì cô đã làm được. Vậy cô đọc nửa đầu của kinh kính mừng để tôi xem tình trạng cô còn nhớ đạo được bao nhiêu rồi tôi tùy vào đó mà giúp cô. Thiếu phụ lúng túng ra mặt, hết nhìn cha Sở lại quay nhìn hai phụ nữ. Thấy vậy chị Hương đọc vài chữ đầu của kinh kính mừng với ý nhắc cũng như giúp lấy đà cho thiếu phụ đọc theo. Nhưng thiếu phụ không đọc theo mà chỉ là nghe chị Hương đọc đến đâu thì lặp lại. Nhưng những gì chị lặp lại nghe không rõ chữ, vì cách phát âm ngọng nghịu nghe như nhại như nhái. Cả hai người đọc được vài câu đầu của kinh kính mừng. Cha Sở ra hiệu dừng lại rồi đề nghị. Cô Hương đã nhắc cho cô rồi đó. Bây giờ tôi chỉ cần cô, một mình, đọc lại. Đọc một cách thật chậm, thật rõ, từng lời của nửa đầu kinh kính mừng cho tôi xem. Thiếu phụ nhìn xuống chân, lặng thinh một lúc thật lâu. Đột nhiên chị đứng phát dậy, dùng tay gạt mạnh hai phụ nữ sang hai bên, nhảy sổ ra sân đứng chống hai tay lên hông nhìn về hướng Tây, miệng hét lớn như sừng sộ với ai đang đứng gần đó. Tôi không làm theo lời mấy người nữa đâu. Đừng có ép tôi. Đừng có bắt tôi chứ. Tôi có tội tình gì? Chồng tôi, con tôi có tội tình gì? Thiếu phụ còn la hét với nhiều nội dung khó hiểu khác. Cha Sở Luca đứng lên nói với hai phụ nữ. Chúng ta rời khỏi đây được rồi đó. Hai phụ nữ tròn xoe đôi mắt vì ngỡ ngàng chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nói xong cha Sở bước ra khỏi nhà, băng qua mặt thiếu phụ đang còn đứng la hét như đang cự tuyệt nổi đoá với ai đó mà người đó thì cha không nhìn thấy. Nhưng mặc kệ, cha Sở Luca xăm xăm đi ra cổng rào rồi băng băng rẽ phải đi về hướng chợ Xà Tón. Cha đi nhanh đến nỗi hai phụ nữ đi gần như chạy theo cha. Khi thấy hai phụ nữ bắt kịp, cha Sở Luca cũng đi chậm lại và bảo. Chuyện ra sao rồi cha sẽ nói cho hai cô nghe vào lúc thuận tiện. Bây giờ chúng ta cùng nhau đi nhanh về chợ để tìm cho ra lối về kênh cạn đến nhà cô Sáu. Đi chưa được bao xa, có tiếng chân vừa chạy vừa kêu lớn của một phụ nữ từ xa ở phía sau lưng vọng tới. Ông Cố ơi! Ông Cố ơi! Đừng bỏ con ông Cố! Đừng bỏ con ông Cố ơi! Cũng giọng phụ nữ ấy. Hai chị ơi đừng bỏ em hai chị ơi! Hai chị ơi! Trở lại với em hai chị ơi! Xin đừng bỏ em tội nghiệp! Nhìn lại sau lưng, cha Sở và hai phụ nữ thấy thiếu phụ vợ thượng sĩ quân y, một tay nách con thờ, một tay dắt theo bé gái lếch thếch từ xa rượt đuổi theo, vì tự biết không thể nào theo kịp, cho nên thiếu phụ kêu lớn với giọng như gào như thét. Cha Sở và hai phụ nữ dừng chân trước cảnh tượng trông gây động lòng ấy. Hai phụ nữ thấy cảnh bé gái 2 tuổi gần như bị mẹ lôi đi nên xót xa liền đi ngược trở lại với thiếu phụ để ôm đứa bé lên và cùng nhau đi đến với cha Sở đang đứng đợi với vẻ rất ngạc nhiên muốn xem coi chuyện gì sẽ xảy ra nữa. Khi đã đến được còn cách cha Sở khoảng 5-7 mét, thiếu phụ vội trao con nhỏ đang ẵm trên tay cho chị Hải, rồi bỗng dưng quỳ sụp xuống đường lạy cha Sở như tế sao, miệng van vỉ không ngớt. Ông Cố ơi xin đừng bỏ con tội nghiệp, rồi con xin sẽ thú thật hết mọi chuyện. Tất cả là tội của con. Tất cả là tội của con. Chồng và hai con không có tội tình gì hết. Cha Sở tiến lại đỡ thiếu phụ đứng lên và hỏi. Nhưng cô đã làm gì với tôi đâu mà xin tôi tha cho cô? Thiếu phụ nghe cha Sở nói thế, lại còn được cha dùng hai tay dịu dàng đỡ chị đứng lên, liền ôm chầm lấy cha như đứa con gái ôm chặt lấy cha mình. Trong phút chốc, cha Sở từ tâm trạng ngờ vực muốn tránh xa, chuyển dần sang tâm trạng động lòng thương cảm. Dù tu hành chẳng dám dính bén với thói tục, nhưng không tránh khỏi cảm xúc của một người đàn ông được một người đàn bà xinh đẹp, mây mẩy, ấm áp, mềm mại và thơm tho,
ôm ấp và quấn chặt. Hai phụ nữ không nghe rõ thiếu phụ thì thầm gì bên tai cha Sở khi chị vừa ôm siết lấy cha, gục đầu vào vai cha, úp mặt trên cổ cha vừa thỏ thẻ điều gì đó. Khá lâu, chỉ thấy cha Sở gật đầu, rồi gật đầu thêm vài lần nữa. Không ngoài dự cảm và tiên đoán của hai phụ nữ, cha Sở đồng ý quay trở lại nhà của thiếu phụ vợ viên thượng sĩ quân y. Cả 4 người, hai phụ nữ đi trước. Mỗi người bồng bế ấp yêu một cháu bé. Thiếu phụ và cha Sở đi sau. Vừa đi, thiếu phụ vừa nũng nịu ôm cánh tay cha Sở sát vào ngực mình. Tất cả đi về nhà với tâm trạng vui vẻ không khác gì cảnh tượng một gia đình chia ly nay đang được đoàn tụ đầm ấm trong yêu thương. Vô đến nhà, thiếu phụ vẫn để hai phụ nữ vốn lúc nào cũng nhớ con, thèm em bé, giúp giữ hai đứa nhỏ, vội xuống bếp bưng thau nước mát rượi lên cùng với chiếc khăn bông thơm phức lau mặt, lau tay và chăm sóc vết thương ở chân cho cha Sở trong lúc ngài nằm duỗi dài trên chiếc ghế phô tơi từng ngã lưng lúc nãy. Cứ để mặc cho thiếu phụ làm gì thì làm, cha Sở nằm im với dáng vẻ thanh thản nghỉ ngơi. Quả thật, ngài cũng còn mệt lắm và nếu không được thiếu phụ chăm sóc thì đúng là ngài cũng chưa muốn đi đâu vào lúc này. Hai phụ nữ cũng không khỏe hơn cha Sở, nhưng vừa chẳng hiểu những việc cha Sở làm, lại vừa rất tin cậy và phó thác cho cha Sở liệu định mọi việc. Cứ răm rắp vâng nghe lời ngài, hễ ngài bảo đi thì đi, bảo nghỉ thì nghỉ. Cho nên hai người gần như những đứa trẻ vô tư và hồn nhiên bên người cha từng trải và cương nghị. Thiếu phụ chăm sóc rất tỉ mỉ, chu đáo và khéo léo với thái độ giống như để tạ tội. Thấy cha Sở lim dim đôi mắt, chị càng nhẹ nhàng và mơn trớn hơn để cho cha được hài lòng. Có lúc chị còn lén hôn tay cha, lúc khác lại còn kề mặt mình sát vào mặt cha. Việc lau rửa đơn giản thôi, nhưng thiếu phụ cứ nấn ná không muốn rời đi, cứ kiếm cớ làm này làm nọ. Thế là sau khi lau mặt và tay, cánh tay, chân, cẳng chân của cha Sở, chị lại bóp tay nắn chân, xoa vai chà cổ cho cha Sở. Trong khi thiếu phụ, không rõ vô tình hay cố ý, làm đủ mọi cách để cha Sở Luca được sảng khoái nhất, thì cha Sở rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan rừng. Không để thiếu phụ xoa bóp nữa hay cứ để vậy, nghĩa là ngài không biết nên cho phép mình được hưởng thụ sự thư giãn vô cùng sung sướng có nguy cơ dẫn đến tình trạng mê đắm, hay nên lập tức chấm dứt để tâm trí được tỉnh táo mà suy xét và phán đoán xem tình thế hiện giờ đang xấu hay tốt, đang đi theo hướng nào. Thật quá khó. Nhưng với kinh nghiệm, cha Sở cố để cho trí óc làm việc cật lực bằng cách suy xét và giả định ra đủ thứ tình huống có thể xảy ra rồi tìm cho ra từng cách ứng phó trước mỗi tình huống đó vân vân. Thật, khi trí óc làm việc căng thẳng thì thể xác không đòi hỏi gì nữa. Thế là cha Sở phán đoán được ngay rằng cô Bảy và đồng bọn đang dùng mỹ nhân kế với mình. Mỹ nhân hiện giờ là một thiếu phụ mỹ miều đã từng trải chuyện vợ chồng, tất có đủ khả năng hạ gục bất cứ đàn ông nào. Và như vậy có nghĩa là cái bẫy này ngọt ngào mà ác liệt hơn những cái bẫy vừa qua. Cha Sở nhíu mày suy nghĩ, cuộc đối đầu ngày càng tăng thêm độ ác liệt, không thể xem thường được. Cha Sở mở hé đôi mắt hỏi thiếu phụ, cô bảo sẽ thú thật với tôi điều gì đó, sao nãy giờ cô không thú thật đi? Thiếu phụ ấp úng một lúc mới khẽ khàng nhưng mơn trớn thưa, con sợ. Cha Sở thoáng nao lòng, nhưng ngài kịp trấn tỉnh. Cô không đếm xỉa gì tới tính yểu điệu thục nữ luôn xô ngã đàn ông. Ngài hất nhẹ tay thiếu phụ ra khỏi thân mình rồi từ từ ngồi bật dậy hỏi tiếp, cô định thú thật rằng những điều cô nói lúc nãy trước khi tôi chào biệt là dối gạt, hay là cô định thú thật? Cha Sở bỏ lửng câu nói cứng cỏi, đổi sang giọng ngọt dịu, nhưng cô nói dối một người già cả lại tu hành như tôi để làm gì? Thiếu phụ ấp úng trả lời, để ông cố nán lại với gia đình chúng con.
Cha Sở thử dò ý. Gia đình cô là gia đình người Lương, không hề có bất kỳ một mối liên hệ nào với chúng tôi. Vả lại, có cần gì đến khách lữ hành xa lạ lỡ đường như chúng tôi? Chúng tôi có nán lại cũng đâu có thể làm được việc gì có ích cho hai vợ chồng cô chú đâu. Thiếu phụ trả lời. Thưa ông Cố, để ông Cố nghe mà tha tội cho chúng con. Cha Sở im lặng vài giây, bỗng thình lình ngài nói như bắt mạch. Nhưng nếu thú tội ra với chúng tôi, cô Bảy sẽ nổi giận và bắt tội vợ chồng cô chú. Cô chú không sợ à? Đúng mạch. Không sai. Thiếu phụ giật nảy mình nhưng chỉ biết thinh lặng và dương đôi mắt to tròn đen láy nhìn chân cha Sở Luca. Cha Sở giả bộ tự nhiên như không có vấn đề gì quan trọng. Một lúc, thiếu phụ thỏ thẻ hỏi. Ông Cố, biết hết mọi chuyện rồi. Sao? Cha Sở Luca không trả lời ngay câu hỏi mà thẳng thừng. Vợ chồng cô chú bị cưỡng bức và bị sắp đặt để làm tay sai cho cô Bảy hầu hãm hại chúng tôi. Nhưng cô chú không muốn. Rồi do bị hăm dọa, cô chú phải làm. Thoạt đầu khi mới bước vào nhà, theo thói quen, tôi cầu xin tổng lãnh thiên thần Michael và các thiên thần bản mệnh. Thế là các ngài bảo vệ chúng tôi và tôi tin chắc các ngài cũng đang tìm cách cứu cô chú khỏi tay cô Bảy và đồng bọn vì cô chú là những người lương thiện. Từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác, đôi mắt của thiếu phụ vốn đã to, tròn, đen lay láy bây giờ lại càng lúc càng to, tròn, đen, lay láy còn hơn nổi bật trên gương mặt trắng nõn. Nhìn cha Sở chăm chăm, bỗng trên đôi mắt đẹp ấy ứa ra hai dòng nước mắt trong veo chảy dài trên khuôn trăng trắng ngà. Thiếu phụ ngồi sụp xuống bên chân cha Sở và thuật lại đầu đuôi tự sự. Hai phụ nữ tuy không ngồi bên, nhưng đứng xa xa chăm chú lắng nghe câu chuyện mà không sót một chi tiết. Càng kể thiếu phụ càng khóc rầm rứt. Chị kể hôm qua đang ngủ trưa trên võng với hai con nhỏ. Bỗng nghe có tiếng ai đó nói vào tai chị tưởng chừng như trong giấc mơ. Tiếng ấy không rõ nam hay nữ. Cứ thì thào bảo sắp có một nam hai nữ đến trước nhà, phải mời họ vào. Đừng để họ biết, cô giữ họ lại cho được bằng mọi cách. Tiếng nói ấy nhắc lại một vài lần nữa. Khi chồng đi làm về, chị sợ hãi kể lại, nhưng chồng không tin. Cho đến hôm nay khi vừa gặp ông Cố và hai chị thì chồng chị cũng sợ và dặn chị cố tránh đừng can dự vào chuyện lạ này. Hãy để ông Cố và hai chị đi. Lúc nãy khi ông Cố và hai chị sắp rời đi thì tiếng nói ấy hăm dọa nếu không làm theo lời họ bảo thì tính mạng chồng và hai con của chị sẽ bị nguy khốn. Thế là lúc nãy chị nhất làm theo những gì tiếng nói ấy ra lệnh ở trong đầu. Cha Sở hỏi. Nhưng đã vâng nghe họ, sao cô bỗng nổi xung thiên lên chống lại? Cô không sợ họ hay sao? Thiếu phụ nói thật. Thưa, vì lúc ấy bỗng cảm thấy bức bách đến chịu không nổi nữa, cho nên con chửi, rồi muốn ra sao thì ra. Cha Sở hỏi. Nhưng sao cô lại đổi ý và chạy theo kêu chúng tôi trở lại? Thiếu phụ đáp. Vì con biết rằng con đã làm mất lòng họ. Con muốn nhờ đến ông Cố. Nghe nói, bên đạo chúa, mấy ông cha trừ được quỷ, nhốt được ma vào phòng thánh. Cha Sở bật cười. Ngài nghiêm sắc mặt lại ngay và hỏi tiếp. Nhưng khi tôi trở lại, cô lại giở trò ma mị với tôi. Sao vậy? Chưa kịp nghe thiếu phụ trả lời, cha Sở hỏi thêm một câu hỏi nữa. Câu hỏi mà ngài thấy cần phải được nghe trả lời để hiểu rõ hơn tình thế. Tại sao cô biết tiếng nói trong đầu là tiếng nói của cô Bảy? Thiếu phụ ngây thơ. Vì khi hăm dọa, tiếng nói ấy xưng tên là cô Bảy. Cha Sở nghĩ, thì ra ngay cả đến ma quỷ mà cũng còn phải bị sự đơn sơ hồn hậu của một phụ nữ quê mùa chất phác đốn ngã. Hèn gì Chúa dạy, hãy trở nên như trẻ thơ.
Cha Sở tuy buồn cười đến nôn cả ruột, nhưng ngài quyết không để cho cô Bảy và đồng bọn bắt tẩy. Đồng thời thấu hiểu nỗi lừng khừng bất nhất không biết theo bên nào của thiếu phụ. Cho nên ngài bất ngờ hỏi một câu sắc gọn để thiếu phụ không kịp phản ứng mà trả lời thật nhất. Cô Bảy là ai? Thiếu phụ trả lời. Con không biết. Vừa rồi tiếng nói ấy vui vẻ khen ngợi con đã giữ ông Cố ở lại và hứa cô Bảy sẽ cho vợ chồng con nhiều vốn để làm ăn. Cha Sở đứng lên hỏi. Vậy bây giờ cô theo phe nào? Tôi hay cô Bảy?